stand up and walk a little bit so that your legs feel more relaxed. Cái vì nó đứng dậy đi nhiều thì cho máu nó lưu thông cái chân. Because typically in my late master's Chinese temple, late Chinese master's temple, they would have a talk for about 20 minutes. Whereas here we talk for an hour. I don't know why, but tại vì cái thường ở chùa Ngài Tiến Hóa đó, thì sau khi cái ngồi thiền như vậy, tọa thiền như vậy, chỉ nói pháp khoảng chừng 20 phút thôi, thành ra nó dễ lắm. Còn ngồi đây nói cỡ 1 tiếng đồng hồ luôn, thành ra cái chân nó còn đau tiếp nữa. 20 minutes is not that hard to bear, but an hour is torture. And for some of you realize this is another additional hour, an hour in addition to the hour you should set. Quý vị thấy không? Đã mới ngồi xong 1 tiếng, phải ngồi tiếp thêm 1 tiếng nữa. So it's total 2 hours on Saturday morning. Sáng thứ Bảy quý vị ngồi 2 tiếng đồng hồ nữa. It's hard work. Okay, that's why that is why our students progress a lot quicker than theirs. Vì vậy, cái chùa chúng ta học trò nó tiến bộ nó lẹ, chùa bên kia vì vậy đó. We work harder, even though it doesn't seem like we're working at all. Thường cái vị tu hành tinh tấn hơn, mặc dù bên trên bề ngoài có vẻ như là ta. Okay, it's intensity of the workout that will build your muscles, right, Brady? Good morning, everyone. Chào quý vị. This universe, cái vũ trụ này, is made up of 2 kinds of so-called worlds. Vũ trụ nó có 2 cái loại thế giới. A world is in the scientists called galaxies. Cái danh từ thế giới của Phật giáo mình thì cái người khoa học gia đây gọi là cái hình như dải ngân hà, phải không? Is a galaxy in Vietnamese is what? Huh? My Vietnamese dictionary is at the other house working right now. So cái cô từ điển của thầy đang ở chùa, ở nhà khi làm việc. We've been running behind schedule. So cái ngân hà là the galaxy as the scientist sees is actually a world, as what our Buddha, Gautama Buddha calls world. Thành cái dãy ngân hà mà người khoa học gia mà khám phá, nghiên cứu ra đó, thì cái đó là cái Đức Phật gọi là một cái thế giới. And you see the scientists know that there are many galaxies out there. Thì các khoa học gia nói rằng nó có vô lượng vô biên cái dãy ngân hà ở trong cái vũ trụ này. Okay. They don't know the extent. Họ không biết bao nhiêu. It turns out to be what? What is the number? Countless. Không thể đếm được luôn. Countless. There's no way to count. Không cách nào mà đếm được hết. Only the Buddhas know what the numbers are. Có Đức Phật mới biết được thôi. And it's way beyond any supercomputer. Until the end of time, you build supercomputers, there aren't enough storage for that number. Isn't that amazing? Quý vị thấy dễ sợ không? Cái vũ trụ mà nó dễ sợ. It's so vast. It's so beyond any human, possibly human imagination. Thành nó rộng đến độ mà cái trí chúng ta không thể nào tưởng tượng được luôn. Alright? That's our universe. Cái vũ trụ chúng ta như vậy đó. And you think you are the center of the universe, right? Và quý vị ai cũng nghĩ mình ở trung tâm của vũ trụ này. Correct? Probably are right. I know I am. Okay? And in this universe, there are only 2 kinds of worlds.
Trong vũ trụ nó có 2 cái loại thế giới thôi. Okay, what kinds? Loại gì? Yes. That's it. Pure and impure worlds. Cái vũ trụ có 2 cái loại thế giới thôi. Thế giới là bất tịnh và tịnh. Alright? I only have 2 choices. Every time we change bodies, mỗi lần chúng ta mà thay cái thân này nữa, because the Buddha says this body you have is basically similar to our checking into a hotel and get a room for ourselves. Thì Đức Phật nói rằng cái thân chúng quý vị giống như chúng ta vào cái khách sạn vậy thôi. Okay? And sometimes, for some of us, some of you, for example, you check into the penthouse, okay, the presidential suites. Như ông Brady này là ông vào cái phòng sang nhất của khách sạn, okay. Whereas me, I go into the janitor's closet. Như thầy thì vào cái phòng của ông Coolie, okay. So this body here is basically like similar to a room in a hotel. Thành ra cái vị biết không, doesn't matter whether it's pure world, impure world, it's the same exact thing. It's just a temporary thing. Thành ra cái thân này chỉ là cái thân tạm bợ thôi, vào đó thôi. Okay, so every time eventually we need to check out because we run out of money, we bored. Thành cuối cùng mình sẽ phải bỏ đi, hoặc là mình hết tiền, hoặc là mình nhàm, mình chán. Right? Either you're bored, you say, oh, I'm going to kill myself. Okay, I'm bored of this life, I'm bored of this body, I'm going to kill myself. Cái thân này tôi nhàm quá rồi, tôi sẽ tự tử. Okay, you know, things like that. So you decide to check out, and some, you know, either you check out by boredom, or you check out because you run out of money. Hoặc lý do thứ gì quý vị phải bỏ đi tại vì hết tiền rồi. Okay. What is money? Money is equivalent to your blessings. This limited, you only have this budget for this body, and that's, you can use it so much. You use it up, you're done. Okay, you abuse this body, you're done. Quicker. Là cái lý do thứ nhì là cái vị mà bỏ đi là tại vì cái vị hết cái phước, hết tiền rồi. Cái tiền là giống như cái phước mình vậy đó. Okay, mình xài hết phước mình là mình phải bỏ cái thân này mình đi. If you, chẳng hạn như cái sân là xài xể quá thì quý vị cũng phải chết sớm thôi. Alright, so far so good. So what is the difference between the pure world and impure world? Thành sự khác biệt giữa cái cõi tịnh độ với cái cõi bất tịnh là sao? Principle, primarily, they all have hierarchies. They have different room sizes, different room, luxury rooms and so forth. Thành một cõi tịnh độ giống như cõi bất tịnh, nó cũng có những khách sạn, có loại phòng nhỏ, phòng sang, phòng trung bình. Okay? So what is the difference? The difference is that when you check into the pure land hotels, cái sự khác biệt là khi quý vị vào cái khách sạn của cõi tịnh độ, and versus the hotels on the impure world, ngược lại cái khách sạn của cõi bất tịnh là sao? What's the difference? Anyone knows? Jim, you gave the right answer already. Continue it. What is the difference? Help Jim out. Okay. Có ai giúp ông này được không? What's the difference? Suffering. The general term, cái khác biệt là cái khổ. General term is called affliction. Cái danh từ Phật học mình gọi là cái phiền não. In the pure world, you have zero affliction. Trong cái cõi tịnh độ, quý vị hoàn toàn không có phiền não. Zero. You're happy all day long. You don't even know what suffering is. You don't even know what affliction is. There's no word for affliction. Cái cõi tịnh độ, quý vị hoàn toàn không có cái phiền não. Ngày đêm không biết phiền não là gì. Ngay cái chữ phiền não cũng không có nữa.
Okay? Whereas in a pure world, impure world, ngược lại coi bất tịnh này, what do we have? As soon as we wake up in the morning until we close our eyes, loads of afflictions. Cái gọi bất tịnh này, cái vị từ buổi sáng mà mở mắt ra tới khi cái vị mà đi ngủ đó, thì cái vị hoàn toàn là đầy phiền não. That's the nature of the existence in the impure world. Cái đó là cái đặc tính của cái cuộc sống ở trong khách sạn của cõi bất tịnh này. So you can't say that, you know, I want to live a life where I'm peaceful and I have no problem whatsoever. It's not possible here in a Saha world where it is impure. Thành có người nói, nếu mà tôi muốn sống cuộc đời mà không có phiền não gì hết á, là không có thể có được ở cõi ta bà này. In a Saha world, we came here in order to be afflicted. Mình tới cõi ta bà này để làm cái gì? Để mà bị phiền não. So it makes you feel like checking out, doesn't it? Quý vị thấy biết như vậy mà muốn bỏ khách sạn đi vậy? Okay? Why can't we go? Tại sao mới đi không được? Because something called paying off our debts. Đi không được tại vì mình trả nợ chưa xong. The banks do not allow you to skip town until you pay them up. Pay them off. Nhà băng ấy, mình mượn tiền nhà băng rồi. Mà giờ mình bỏ xứ mình đi không được. Nhà băng nó rượt mình hỏi. Okay? That's why we can't check out. We still owe them. That's why we have to pay the hotels. We have to keep on paying. Mình nợ người ta mình phải trả. Mình trả không được. Alright? So today's special, we stop at 20 minutes, just for the heck of it. I like experienced one day where we just have a 20-minute talk and stand up and, oh, it feels so good today. Ngày hôm nay thì cứ định chắc là mình nói khoảng những 20 phút thôi. Để lần đầu tiên trong 21 năm, 12 năm vừa qua, 10 năm vừa qua là thầy dạy thiền mà không cần nói 1 tiếng đồng hồ. It will be the first time in my last 11, 12 years of teaching Chan, never talk for 1 hour. Okay? Shall we do that? No? Hỏi ngày này làm cuộc nói cuộc đó không được. Oh my God, this is torture. I've been working like 12-hour days, physical work, cả tháng làm việc 12 tiếng một ngày. Okay? Làm việc lao động. And you feel so stiff. Người nó cứng ngắc to the point when you cross your legs, it hurts. Thành ra xếp bằng không được nữa. Xếp bằng trong 50 phút, 5-10 minutes. Hello, affliction. Ngồi được 50 phút là chân nó đau ngay lập tức. So I fidget just like you too. Thầy cũng nhúc nhích như quý vị, nhưng dòi vậy đó. Alright? So we are afflicted because we are supposed to be afflicted. Don't complain. Ta nói nhớ lại, mình phiền não là tại mình đang nợ người ta, thành mình phải bị cái phiền não để trả cái nợ đó. Okay? Remember you go into his hotel rooms, thì nhớ vào khách sạn, you know, your neighbors plays music, you know, makes a lot of noise at night. And slams the doors. Yeah. Cái gì nhớ vào khách sạn, người láng giềng mình ồn ào bên cạnh, rồi bật nhạc to quá, rồi đóng cửa mầm, and then people walk in the hallways and they're very loud and all those things. That's called creating offenses. Cái đó gọi là tạo nghiệp. And therefore you have to keep coming back to the hotels and pay back these debts. Là cái việc phải trở lại khách sạn mà trả những cái nợ này. There's no two ways about it. Okay? And you can't hide. Cái việc không thể tránh được.
It is said, for example, the Pure Land people, they said, I go to the Pure Land, I bring all these debts with me to the Pure Land. Nên qua cái Tịnh Độ Tông, tao nói, tôi bỏ hết tất cả, tôi qua cái cõi Tịnh Độ, tôi đem những cái nợ này, tôi đem qua cõi Tịnh Độ. Where everything is basically in state of suspension. Qua đó, mình những cái nợ này, bộ như nó bị ngưng lại, okay? Nó bị ngừng lại. And you don't have to pay them off, không cần trả, okay? It's a different world, different kinds of hotels. Okay, so you basically skipping town, but eventually you have to come back. Trước sau khi phải trả. Did you have a question? Questions, anyone? Yes. Yes, just like checking into a pure hotel. Mình trước sau mình phải trả. Not necessarily is how it works, okay? But we have these debts that we carry with us. Mình đi đâu mình có những cái nợ, cái túi nợ, cái rương nợ đầy đầu của mình, okay? Mình vào cái cõi Tịnh Độ, you go to the Pure Land. Nó không khác gì vào một cái khách sạn khác, khách sạn thanh tịnh. It's like checking into a pure and nice hotels, where the walls are made of, 8 feet of concrete, and you have the best concierge, and and everything catered to you. You perfectly have no affliction whatsoever. Okay, but you still have these people you owe to, still waiting to make a claim on you as soon as they have a chance to access you, because they're not allowed to enter in this hotel. You see? That's all there is. Mình qua cõi Tịnh Độ nó không khác gì vào khách sạn mà nó tốt hơn, thành những cái chủ nợ cũ mình nó vào đó không được cho phép vào. All they do is they have to wait outside, họ đợi bên ngoài. They cannot enter, vào không được. Okay? But think about it. Eventually you have to come out, don't you? Trước sau khi phải trả phải rời khách sạn. Eventually you have to move hotels. Even in a pure world, you have to move. Ngay vào cái cõi Tịnh Độ, trước sau quý vị cũng phải rời khách sạn đi. For example, one famous Pure Land hotel is the Western Bliss Pure Land. Chẳng hạn như cái cõi Ta Bàn, chúng ta biết về cái cõi Tây Phương Cực Lạc, là một cái khách sạn thanh tịnh rất là nổi tiếng, rất là quý báu. You make it there, okay? All your debtors have to wait for you. Cái việc qua cái cõi Tây Phương Cực Lạc này, những cái chủ nợ mình nó phải đợi. Okay, and you go there and you stay there and you say, oh, this is such a nice hotel, I stay, I don't want to go. Quý vị tới đó, đương nhiên quý vị không muốn bỏ đi đó. No one wants to leave, by the way. Why? Why should we leave? Okay, if your wife loves you and takes care of you and adores you and massages you every night, would you leave her? Of course not. Hint, hint. Yes. Why? If you don't have to pay, why do you have to pay? Are you crazy? What kind of man are you? Are you for real? Huh? Why postpone the inevitable? Good question. These Caucasians never happy. Mấy người da trắng hỏi những câu toàn khó chịu không? Hỏi là tại sao mình không trở về mình trả hết cái nợ đi, mà mình phải đợi làm cái gì? Why not? Any Asians can help me out? Non-Caucasians. Okay, I'm desperate. All Caucasians. Why don't we pay them off? Tại sao mình không trả hết đi? You have a mortgage? You have a mortgage. Why don't you pay it off?
Thì hỏi ông có nợ tiền nhà băng cái nhà của ông không? Hỏi, có, ông nói có. Hỏi tại sao ông không trả đi? Anyone wants to pay the mortgages off? Ai muốn trả tiền nhà băng? Yes, right. We all want to pay our mortgages off. Why don't we? Tại sao mình không trả? Not enough money. I don't know about Jim, but you know, I don't have enough money. Thế biết cái ông này sao? Where he comes from? I know most of us. We don't have enough money. Mình không đủ tiền mà trả. Similarly, we can't pay them off yet. Trả nó chưa đủ cái sức mà trả người ta. We can't pay them off yet. Okay, why can't we pay them off? Tại sao mình sao trả? Tại trả không được. Number one, we don't know where they are. It's too hard to get to them. Xa quá. Maybe now they're into the house. I'm not going down to the house to pay them off. Hàng bây giờ người ta, chủ nợ mình bây giờ nó đọa địa ngục rồi. Mình chạy xuống địa ngục để mà trả. Would you go to the house just to pay off your debts? Hell no, not me. Bây giờ chủ nợ mình nó đọa địa ngục, mình chạy xuống đó mà trả hả? Cái gì khờ vừa. You see that? So that's why we can't possibly pay them off. Mình không cách nào trả hết được đó. Okay? So here's what happens. This is what happened. This is the story in a day in your life. Okay? Đây là cái câu chuyện cuộc đời của quý vị. Once you get out of the Pure Land, let's say you go to the Pure Land, check in this beautiful hotel here, and life is beautiful. Sounds like a movie. Vào cõi tịnh độ sống và sung sướng. But eventually you have to check out. Trước sau cuối cùng quý vị phải rời khách sạn. Why is that? Yes. Yes. So if you're in the Pure Land and suddenly one of your creditors is in a place you can get to, is it then arranged that you make a decision to go and meet that creditor and pay it off? If you're a nice person. If you're not nice, it's okay. No one's going to harass you. They can't harass you. So the question is, suppose you're in a Pure Land and you realize you have a chance to pay off your creditors like your mom. Như bây giờ quý vị ở trong cõi tịnh độ, xong quý vị biết rằng á, bây giờ cái người chủ nợ mình có thể trả được. Chẳng hạn như người chủ nợ mình là mẹ trước của mình. A mom in a prior life. Mẹ mình. Your wife in a prior life. Vợ mình lúc trước. Your beloved wife, I mean, in a prior life. Not the divorce kind. Cái vợ mình thương yêu quý, không phải cái vợ mình ly dị. Okay? The divorced ones, we ignore them for a while. Okay? Cái vợ mình ly dị, mình làm lơ. Bởi vợ mình yêu quý đó. Now you have a chance to save your beloved wife. Bây giờ mình ở cõi tịnh độ, mình có cơ hội mình cứu cái vợ yêu thương của mình. Yes, you can go back and save them. Mình có thể trở về cứu họ được. All right? Now, that's the first reason why you have to leave the Pure Land. But the problem is when you go back, guess what? Cái khổ khi quý vị trở về, chuyện gì xảy ra? The other creditors know that you come back and go to save your beloved wife. They come and make a claim on you and makes you afflicted again. Để trở về là có chủ nợ khác nó tới nó đòi nợ, ráng mà chịu. So far so good. So one reason that you eventually have to leave the Pure Land is that, yes, you're on assignment, you're sent back there to save someone, pay off someone. Thì quý vị ở qua tịnh độ, như khi được gửi về để trả cái nợ của mình, cứu ai đó. Okay?
All right? Another reason is you become a Buddha, vì trở thành Phật. Then you have to leave. You have to go to work. You can't stay there and retire. Buddhas don't retire. Lý do thứ nhì là quý vị thành Phật. Là quý vị làm Phật không phải là quý vị có về hưu được đâu. Làm Phật là lúc đó mình làm việc dễ sợ. The Buddhas are extremely busy. Okay? They don't rest. Họ không có nghỉ. Okay? They work harder than before. The sad thing about becoming a Buddha is that you work much harder than before. Cái khổ của là thành Phật là quý vị cái khuyết điểm của quả vị Phật là quý vị càng ngày càng bận rộn. It gets busier and busier and busier and busier. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So if you're in the Pure Land and you become a Buddha, then it means there's no more predators out there. It means no more creditors? Okay. Câu hỏi, the question is, you become a Buddha in the Pure Land, let's say. And that means that at that time you have no more creditors. Câu hỏi là bây giờ tôi ở qua tịnh độ, tôi trở thành Phật. Okay. Bây giờ chú nợ, không còn chú nợ nữa. Boy, wouldn't that be nice? Huh? Lý tưởng không? Lý tưởng không? You become a Buddha, no more creditors. Mình Phật, làm Phật mình không còn chủ nợ nữa. Huh? Isn't that cool? No! Duck. They're still there, remember? They're still out there waiting for you. Nó vẫn còn đợi mình. Okay? Give an example. Okay, we have a TV program, and once in the program, I recounted a story to my Vietnamese co-host, and he loved it so much. So I would tell you the similar story. I don't know, I told you before. Thành gần đây thầy lên cái đài TV, thầy kể câu chuyện, nổi hứng kể câu chuyện cho cái ông thiền giác, cái ông làm chung với thầy đó. Ông thích quá, ông thích thú vậy, ông nghe ông rung đùi khó chí vậy sợ. Thầy không biết thầy kể cái chuyện này chưa? Shakyamuni Buddha at once was a monkey king. Từ xưa đó, Đức Phật Cồ Đàm là một ông vua khỉ. Okay, he is a monkey king. So one day his kingdom has 500 monkeys. Rằng cái nhóm khỉ của ông là ông làm vua cho 500 con khỉ luôn. So far so good. So one day he walked by a well. Buổi tối đó ông đi ngang. One night he walked by the well. Buổi tối đi ngang cái giếng. He looked down. And he saw, what? There's a moon down there. Ông nhìn xuống thấy, có mặt trăng ở dưới đáy giếng. So what did he do? He said, I want to practice a bodhisattva. Wait, hôm nay tôi muốn tu cái đạo Bồ Tát. So I'm going to go down there and save the moon. Tôi muốn leo xuống đó để cứu mặt trăng. Okay, so he climbed down. Okay, leo xuống. Realized it's still not there yet. So he called his next in command. Ông mới sai cái ông khỉ mà thủ tướng ông nói là ông giúp tôi một tay. He said, give me a hand. So his second command hanged on to the well, and then Shakyamuni hanged on to his second command's tail. Thành cái con khỉ thủ tướng mới là tay chụp cái miệng giếng. Còn cái đuôi á, thì cái con vua khỉ thì chụp cái đuôi kia thòng xuống. Still not far enough. So third command, kêu đuôi thứ ba. Okay? So and on and they get closer and closer and closer and closer. Okay? Càng ngày nó càng đi xuống càng gần mặt trăng.
It's very, very deep well. Cái giếng nó sâu dễ sợ lắm. Probably in Sahara Desert. Okay? Chắc là sa mạc vậy đó. And lo and behold, eventually, the monkey on top, he said, oh, it's too heavy for me, càng ngày càng nặng quá. So he dropped it. So all the monkeys fell and drowned. Thành ra con khỉ trên nó yếu toại, nó đuối sức, nó thả tay ra, cái tất cả con khỉ nó rớt xuống, chết hết, chết đuối hết. That's the story. Why? You looking for a punchline? So what's the moral story? Gì xảy ra? Có chuyện ở chừng đó thôi. You get the story? So later, this monkey king here cultivated, sau này con vũ khỉ nó đổi cái, he went to a different hotel and he cultivated, đi coi khách sạn lấy cái thân mới tu. And eventually he became a Buddha. Sau này trở thành Phật. Right? So far so good. Guess who's the second in command? Shariputra. Or third, Mahamoggaliyana. And so forth and so forth. You see the point? Is that once you're a Buddha, your debts are not resolved. Shariputra still came and make a claim on him. He has to pay off his debts to Shariputra for making him lose his life, by giving him a new life. Anh quý vị thấy sau này Đức Phật vua khỉ đó tu á, để trở thành Phật. Thì sau trở thành Phật là sao? Thì cái ông thủ tướng khỉ đó là xá lợi Phật. Lúc trước nợ cái sanh mạng của xá lợi Phất, khiến xá lợi Phất mất mạng, thì bây giờ phải cho cái xá lợi Phất một cái đời sống mới, một cái mạng sống mới. You think that teaching people is not paying off your debts? Think again. Cái gì thấy không? Dạy người ta là mình trả cái nợ người ta. So the Buddha, so that is to prove that the Buddha, you become a Buddha, you still have debts. Nó chứng minh cái vị thấy rằng là trở thành Phật không có xóa được cái nợ mình, vẫn còn nợ người ta như thường. But the difference is that once you become a Buddha, you can pay off more debts more quickly. Nên điều cái sự khác biệt là Đức Phật đó, là có thể trả nợ nhiều hơn mà lẹ hơn. Okay? And then there's a coming point in time where actually, yes, they are not limited anymore, but the creditors are not willing to be paid up. So there's nothing you can do, you have to wait. That's why you can't pay them off. I say, no, I don't want to be paid up. What are you going to do? Okay? Thành ra nhiều khi Đức Phật có sức trả này nữa nhưng đều trả không được, tại vì chủ nợ nó không chịu xóa nợ, không chịu nhận cái nợ đó. All right? So the Buddhas, once you become a Buddha, then you are then part of your work is to go and pay off those debts. Thành Đức Phật là cái người, khi cái vị thành Phật rồi á, thì cái công việc của vị sẽ đi trả nợ những cái chuyện đó. Okay, when you become a Buddha, before you become a Buddha, you owe a lot of people. Trước khi thành Phật, nợ người ta nhiều dễ sợ. If you teach meditation, cái vị dạy thiền, and you somehow talk people into crossing your legs and enduring your leg pain, cái vị đi dạy thiền, mà nói người ta, ngồi xếp bằng này, chân nó đau, chịu cái chân đau đi. Guess what it means, Shana? You have to pay off that debt. You have to pay it off in the future. If people say, see, you're the one who inflicted pain and suffering on me. Remember at Blue Mountain Temple or at Chandler Park in Downey? And you know, I was perfectly happy and you got me to cross my legs and it hurt so much, so badly. And you talked me into not unbuckling.
Okay? In the future, you have to pay that back. But I don't only my teacher. Oh, oops, I didn't tell you about that. Cô nói, bây giờ mình xuyên cô này đi dạy thiền, dù người ta lại xếp bằng nhận cái đau đi, nhận đau xong lại nói trong tương lai cô phải trả cái đau này, cái đau là cái nợ mình phải trả. Cô nói tôi làm theo lời thầy tu nói thôi. Thầy nói thầy quên dạy con cái chuyện chịu nợ. Okay? So if you afflict people, you create offenses. You incur that. Nói cách khác, mình tạo nghiệp á, là mình đang rước cái nợ vào cái thân. Okay? If you make people afflicted, you are creating a debt. And in the future, you have to come and pay them back by getting afflicted, become afflicted by them. Và mình tạo cái phiền não cho người ta, whether they cross their legs or whatever in the future, okay, you have to pay back that debt. Mình khiến người ta dù người ta ngồi xếp bằng mà để đau chân, trong tương lai mình phải trả cái nợ đó. Alright? Yes, ma'am. When they start understanding, it's actually good for them. Like at the beginning they're afflicted. Okay. So what's your question? So then would it count as paid back already if they start understanding it's good for them? I never looked at it that way before. It hasn't happened that often. The question is, what if after a while they don't hurt anymore? Actually, they feel better and they like it. Okay, does it mean that the debt is paid off? Câu hỏi là nhiều khi lúc đầu người ta đau chân như vậy, sau này tự nhiên người ta hiểu cái đó, người ta không đau chân nữa mà ta thấy cái lời của cái đau chân, ta thấy khỏe dễ sợ, thì cái đó là mình trả nợ xong chưa? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Master Hsien Chu says, now the student owes her. Hiền thì nói bây giờ học trò mình nó nợ mình. Yes or no? Yes? Who says yes? You raise your hand, please. 1, 2, 3. Ai người? Who says no? Ai người nói không? You are chickens. Be honest. You say no. Okay. Who says no? Ai nói không? Giơ tay ra coi. It's just the two of us. It depends. Tùy. It depends. It's not automatic. Nó không có tự động. Why so? Tại sao? Because there's some of us, có nhiều người biểu người ta xếp bằng, ta đau chân quá. You tell them to sit and cross their legs. It hurts so much. Okay? Xếp bằng nói đời tôi có xếp bằng này. My entire life I never cross my legs, never to bear this pain. Cuộc đời tôi chưa bao giờ chịu cực khổ, đau đớn như vậy hết. They'll never forgive you. Họ không bao giờ tha thứ mình hết. Never. They said, you wait. And because of that, even though they get so much more out of it, okay, you still have to pay them. Mà lỡ và sau này họ có cái lời đi nữa, họ vì cái tâm như vậy, mình phải nợ người ta như thế. So that's what the depends means. Đó vì nó tùy vì vậy. Okay? Because it depends on that person. Tùy cái người đó. If she's happened to be a nice person, which you all are. Và như tất cả mọi người đó, những cái người tốt như tất cả quý vị đó. Okay? You realize you got so much out of
the chant class, quý vị thì cái lớp thiền nó lời quá. You feel you owe the master. Quý vị cảm thấy mình nợ ông thầy. But if you don't feel you owe, okay, the debt is still there. Ngược lại, cái vị mà cảm thấy là không chịu, cái tâm mình không có bỏ qua cái chuyện đó, cái người thầy vẫn nợ cái vị như thế. It's two different things. On the other hand, ngược lại, okay, because they get so much out of it, yes, they owe you. Hơn nữa, cái người tại vì cái lời người ta, vì ngồi thiền ta, cái mình làm lời người ta thì người ta nợ mình vẫn còn. So it could exist. The two debts could occur concurrently. Hai cái nợ nó có thể song song với nhau. Okay? So in the future, what does it mean in the future? Nghĩa là sao? Trong tương lai. What does it mean in the future? In the future, Shana becomes a great priestess. Trong tương lai, cô Shana trở thành một cái vị đại sư. Okay? And Brady comes and gives her, a red Ferrari. Và ông Brady này tới cho cô này chiếc xe rất là sang trọng. At the same time, he said, bitch, take it. Cho chiếc xe miệng vừa cho, tay cho miệng chửi. Take it, bitch. Sorry. Take this, bitch. Sorry, children. I forgot sometimes. Xin lỗi quý vị. I apologize to the mothers. Okay, it's funny because I hope they don't know what I'm talking about. So they pay you back at the same time they badmouth you. Trong tương lai mà tới nó trả nợ lại cho mình, một tay thì trả, cái miệng thì chửi. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. People that decide to check out early, because Yeah. obviously I deal with that a lot in my work. Yes. Actually, I heard in the news, by the way, 28% increase in teenagers' suicide. 28% increase in teenagers' suicide rate. Người ta nói rằng người ta mình muốn đi sớm, chẳng như mình tự tử. Yes, I'm sorry. Go ahead. It's alarming. They don't feel there's anything they can. Mm-hmm. Very despair and outlook. Yes, and they need more help. Part of the reason is their parents' generation, they don't see any hope there. Yeah. They don't see any hope with their parents doing well in this world, so they come into the world and there's nowhere to turn. Yes. Mm-hmm. So the people that decide to leave early, Yeah. they're just postponing the paying of creditors. Eventually they have to come back and do that. Yeah. Yes. If you are indebted, you have to pay them off. There's no two ways about it, unless your creditors agrees to erase the debt. It doesn't go away. Mình đi sớm thì có nghĩa là mình phải chỉ hoãn lại thôi, đúng rồi. Trong tương lai mình phải trả như thường. You cannot run away, skip town. Mình nợ người ta mình chạy không được. It's not possible in Buddhism. Phật giáo mình nói rất rõ ràng, có nhân có quả. You take out loan, you have to pay them back. Mình mượn, mình vay phải trả. It's the only, and unless your creditor says, okay, you don't have to pay me back. Chứ trừ phi là cái chủ nợ mà nó ok, tôi xóa, tôi tha cho ông. Okay? So for example, Buddhas, that's what happens to Buddhas. Bởi vì Đức Phật cái khác kiểu đó. So many people, owe the Buddha. What the Buddha says, I erase them for you. You have to pay me back. Okay? Give Shana the red Ferrari. Don't give it to me. Như Đức Phật là chủ nợ.
cho biết bao nhiêu chúng sanh mà tha hết, không bắt ai trả. Nhớ thực tế đâu. Guan Yin, she comes and rescues us. Quán Thế Bồ Tát tới cứu chúng ta. We owe her, right? People say, it's amazing to me. People say, Guan Yin, come and help me out. And they don't realize that now you owe Guan Yin. Nên quý vị cứ quên là cái chúng sanh cái cầu cứu Quán Thế Bồ Tát mà cứ quên là mỗi lần cầu cứu như vậy là nợ Quán Thế Bồ Tát. Lucky for them that Guan Yin doesn't forgive your debts. May mắn cái vị là Quán Thế Bồ Tát xóa cái nợ. Yeah. No, you don't owe Guan Yin anything. Không nợ Quán Âm gì hết. Zero. Okay? Yes. So, like recently, like if someone's in a lot of pain and like these rock stars that have committed suicide lately, and they're saying because of some pain, it had the material wealth, but it's the pain. Is that the affliction that they're thinking they're cutting off by taking themselves out? Yes. The rock star celebrities who kill themselves because they are depressed. Những người nổi tiếng ta tự tử tại người ta bị chán đời. Not just youngsters, teenagers, không phải người trẻ không. It afflicts all of us. Cái đây là cái bệnh mà tất cả mọi người đều bị. You ever feel depressed before in your life? Có ai cảm thấy chán đời không? More than once? Life is depressing. It's overwhelming. Đời nó quá sức của mình. Okay, you see no hope, không có cái hy vọng gì cả. Nothing makes sense, không có gì nó có cái ý nghĩa gì cả, right? Hopelessness, helplessness. Mình thấy chán chường, mình thấy tuyệt vọng. So it's not uncommon for these people to consider killing themselves to end the pain and suffering. Họ muốn because they can't take it anymore, tại họ chịu đựng không có nổi nữa, tại họ muốn cắt ngang cái đau khổ này. Okay, that is why, regardless of what they say, you need to make the suicide prevention services and the psychologists, the therapists more available because these people need help. Thành ra sự thật là trong xã hội chúng ta phải cần những người bác sĩ bệnh với những người cái hệ thống để giúp cái người này, because people don't realize that there's a lot of pressure in life for a lot of people. Cuộc sống cái áp lực nó cao dễ sợ lắm. People are overwhelmed. Cái ai cũng bị hỏng chân hết. Okay. You see, for example, including myself, cá nhân thầy, I used to meditate every day. Hồi trước thầy thiền mỗi ngày. Okay. 10 hours a day, 12 hours a day, 20 hours a day. Ngồi thiền 10 tiếng, 20 tiếng một ngày. Okay, and you feel so peaceful, so happy. Rồi rất là cảm thấy rất là sung sướng. And then lo and behold, I don't know why old, mà to my master he says you should teach. Không biết thầy nợ ông thầy gì đó, ông kề tai ông nói mày đi dạy đi. So I started teaching. Thầy bắt đầu đi dạy. Okay, and I had then I had to buy a notebook. I didn't have to have computers. I was meditate. Lúc thiền đâu cần computer. Đi dạy phải kiếm computer. Okay, I had to worry about the internet, about router, the little things like that. And then people came to me and said, do tablets for me. Now you take on more problems. Càng ngày nó càng cái vấn đề nó càng nhiều. And it's still manageable, okay? And then the temple is given to me. This temple is given to me. Rồi xong cái chùa này được ta cúng dường tới, okay? And still not anything that is horrible until recently we bought our own temple. And now what do I have? Dealing with plumbers, electricians, architects, general contractors, roofers, students who get hurt,
bills of thousands of dollars every month. Like Home Depot, $200 every day. And on and on and on and on. Every day is more problems. It's overwhelming. Life all of a sudden, now I'm no longer a monk. I think like a lay person. I'm so stressed out. Bây giờ thầy như người tại gia vậy. Cái tinh thần nó căng thẳng, dễ sợ. I go crazy now. You see me every day. Right now I'm put on a face. But back there at the other temple, my face has a scowl. What? Now what? Tới đây thì còn giả bộ làm như là mình người đại sư, pháp sư nào. Trở về cái chùa bên kia là cái mặt nó nhăn như cái bí xị. Ngày đêm. I can't take it. It's too stressful. I'm thinking about work every day. I'm not meditating anymore. Không có thời giờ mà thiền. I hate meditating now. Bây giờ đi thiền nó đau chân. I hate it because it hurts so much. Cái chân nó đau quá đi. Oh, I want to sleep. Chỉ muốn ngủ thôi. Can I turn on the TV to relax a little? I'm afraid now. Bây giờ mở bật TV không được. Because my students say, oh, the master now watches TV. Mình bật TV qua để mình giải chỉ cần khuây khỏa một tí thì học trò nó chê mình sao? It's just like you can't win no matter what you do. And the point here is that the nature of life is that it becomes overwhelming. Thì nó kể cái chuyện khôi hài. Thì ra sự thật của cuộc sống, bạn sống mình ai cũng vậy hết đó. Life becomes increasingly more stressful. Cuộc sống ai càng ngày càng căng thẳng. Okay? And life is overwhelming. Cuộc đời nó quá sức chúng ta. And that is why the depression and suicidal rate only increases. It's not going to get better. Sự thật là càng ngày nó càng tăng. You talk about Korea. They said in Korea, the South Koreans are the highest. They have the highest suicide rate. Oh, it's not Japan anymore? It's not Japan. It's South Korea. Bây giờ ta nói đó, bên Nam Hàn là cái xứ mà người ta tự tử nhiều nhất. Okay? The Japanese is not that far behind. Người Tàu, người Nhật Bản không bao nhiêu. And the Chinese are killing themselves bây giờ. Người Tàu đang tự tử nhiều như sợ. And here in this country, the teenagers are killing themselves. Xứ này, người trẻ nó tự tử. Because it's overwhelming. Cuộc sống nó quá sức của chúng ta. Okay? And that is why meditation becomes more critical. Bởi vậy, càng ngày cái thiền nó càng quan trọng. Okay? Because that is the most effective way to deal with life. Tại vì cái thiền là cái phương pháp mà nó hữu hiệu nhất để quý vị đối phó với sự thử thách trong cuộc đời của mình. Nothing else better. Nothing else. Không có gì hơn nổi hết. Okay? And that's why I feel that chant is becoming more and more popular because it's more effective, quicker. Bởi vì càng ngày cái thiền chúng ta càng ngày càng thịnh hành tại vì nó có hiệu quả lẹ hơn, mà hiệu quả cao hơn. With the chant here, I assure you, you will be able to get rid of your depression. Quý vị khi mà thiền này, công phu thiền này, quý vị sẽ chữa được cái bệnh chán đời của mình. Lúc nào? When you become enlightened, you will be free. Sau quý vị giác ngộ, quý vị sẽ hết cái bệnh này. And then you will be able to help others deal with their depression. Rồi trong đó quý vị sẽ có cơ hội giúp người khác đối phó với cái bệnh chán đời này. It's so rampant. I think if they take a survey, they will find out that depression, most of us are depressed. It's not 5%, it's not 25%. It's more like in the 50% plus range. And no one dares talk about it or know about it. It's scary. Nó dễ sợ đó. Okay. And
only is scary, it's an epidemic, it's pandemic because you depressed, you pass it on to your children. Cái khổ này là rất nguy hiểm, cái bệnh này nguy hiểm lắm. Quý vị bị chán đời là quý vị truyền cho con mình. Okay? So that's why I know that Chan is the only way I know who can solve this problem. Thiền là cái phương pháp duy nhất thầy biết có thể chữa này. I know the Hinayana and meditation cannot handle it. Thầy biết là cái thiền nguyên thủy không đủ sức mà đối phó với cái bệnh này. They can't. They don't know how to rise above it. Họ không đủ cái sức để mà trì nổi cái tuổi này. Okay? And so in conclusion about this depression thing here, này là cuối cùng là nói, if you find out you're depressed, and khuyên cái gì một dạng, let me give you a piece of advice. Okay? I hope that we share with everyone with that you know. Khuyên cái gì một cái lời nói cuối cùng mà khuyên cái vị chia sẻ với người khác, nên cái vị biết. If someone is depressed, ai bị bệnh chán đời, if someone suffers from depression, he or she needs help. They cannot handle by themselves. It's not possible. Những cái người bị bệnh chán đời đó, cần phải được giúp đỡ. The first help is in the form of these professional services. Cái sự giúp đỡ đầu tiên là cần những cái hệ thống, những cái người chuyên môn là tránh cái sự tự tử, suicide prevention. Because all depressed people eventually, những cái người chán đời cuối cùng sẽ tự tử. That's the ultimate goal of depression. They will make you kill yourself. Okay? Tất cả những cái người mà bị chán đời cuối cùng á, là sẽ tự tử. If not this lifetime, next lifetime. They will not stop. Họ không có ngừng đâu. They will not stop until you pay them off. Usually. Alright? So you need these professionals as a baseline. Cái đó là cái căn bản. They need help. When you feel like hurting yourself, you need to call someone. Please help. Okay? Don't listen to yourself. Đừng có tự tin mình. Number two. Okay, thứ nhì. Only the Chan masters can help you solve this problem. Thiền mới giúp cái việc được. And that is why once you're depressed, they do everything they can to pull you away from these people who can help you, make you run away. Khi mà bởi những cái người chán đời ấy, gặp ông thầy mà giúp được á, là bị con quỷ nó xúi dục để mà bỏ ông thầy mà đi. So let me be blunt with you. These depression ghosts, okay, plant thoughts in your head, and they said, get away from here, where you can get help, so that we can control your lives and hurt you eventually. Và nó bỏ cái tư tưởng trong đầu quý vị, nó nói là bỏ cái chỗ này mà đi, ok? Một khi quý vị bỏ rời đi một cái là nó nắm đầu quý vị, cho tới khi nó hại quý vị thôi. So that is why number one, two things. Number one, ask for help. Know that you're not supposed to kill yourself, no matter what the reasons is, no matter how much pain and suffering. Okay? The pain and suffering there can be addressed very easily by people who know. Cái đau đớn, đau khổ mà khiến người ta tuyệt vọng đó có thể giải quyết rất dễ dàng đối với những người có cái biết cách giải quyết. It's very easy to resolve, very easy. And yet you refuse to ask for help. Và những người tự tử là tại vì họ không chịu cầu cứu người ta. Social stigma, whatever, pride, whatever, stupidity, whatever, okay? You have to realize when you're depressed, you need help. Nhắc lại, mình bị bệnh cái chán đời này, phải cần được người giúp đỡ. You need professional help. Cần người có
biệt tài giúp đỡ. You can't handle it. Cái vị không đủ sức mà đối phó với nó. You cannot handle it, let me tell you. Okay? And that is why these ghosts will pull you away from the people, make you run away from the people who can help you. Những con quỷ nó giật dây quý vị để khiến quý vị bỏ những cái người có thể giúp quý vị được mà đi. That's all there is to it. That's how they control you. Nó kiềm chế cuộc đời quý vị như vậy. It's very simple. If you understand that, there's not much they can do to you. Hiểu được như vậy, họ không thể hại quý vị nữa. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, let's stop here today. Let's go have lunch. Chúng ta ngừng lại đây. Mời quý vị đi dùng trưa. Is the camera off?